Mến chào cô chú và anh chị trở lại với kênh Bông Trang An Giang. Hôm nay em đi cắt cỏ vườn mít. Em sẽ quay chia sẻ cho cô chú anh chị mình cập nhật cái vườn mít của mình nha, cô chú anh chị. Đây, hai bên đây, vườn mít này thì, em trồng cũng được cả năm rồi. Cây thì nó lớn nè anh chị, cao khoảng mét mấy 2 mét rồi. Hoành dưới thì cũng hai mấy 30 40. Đó. Mít này mít tơ anh chị, chưa có cho trái anh chị, có khoảng năm nữa em mới cho trái anh chị, cỡ 18 hoặc là 24 tháng thì trở lên thì mới cho trái. Thì chủ đề hôm nay em muốn quay chia sẻ cho cô chú anh chị mình làm vườn này mình nên đẩy cỏ hay là mình nên xịt cỏ, cái phương pháp nào nó sẽ tối ưu ha cô chú anh chị, phương pháp nào nó sẽ tốt nhất. Em sẽ nói từng cái ưu điểm và nhược điểm của từng cái phương pháp cô chú anh chị. Nếu mà cái giờ làm vườn này mình xịt cỏ thì trước cái ưu điểm đó là nó sẽ lâu, cỏ sẽ lâu lên. Ví dụ như mình sẽ xịt cỏ này thì cỏ này thì có khoảng 1 tháng một tháng thì nó mới lên được đó, nó mới cỏ nó mới lên đó. Đó là cái ưu điểm của cái xịt cỏ. Cái thứ hai nữa, xịt cỏ thì nó nhanh hơn, mình xịt nó sẽ thời gian nó sẽ nhanh hơn cái mình cắt cỏ. Đó là cái ưu điểm của xịt cỏ. Rồi cái nhược điểm của cái xịt cỏ là sau khi mình xịt cỏ thì cỏ nó chết hết cô chú chị, chết hết rồi làm cho cái đất mình nó sẽ bị chai đất đi. Nó đất mình nó không có cái độ tươi xốp, tại vì cái gốc cỏ này nè, nó có những rễ cỏ này nè, nó ăn xuống dưới đất đó anh chị. Nó làm cho đất mình nó tơi xốp và nó giữ ẩm được cái nền đất mình đó, cái nền mô mình. Nên khi mình rải phân rồi đó thì nó mưa rồi đó nó sẽ rút theo cái rễ cỏ này qua này, nó thấm sâu xuống dưới đất để rồi làm cho cái rễ của cái cây trồng mình nó sẽ ăn nó hút phân anh chị, ăn phân anh chị, làm cho cây trồng mình sẽ tốt hơn. Còn nếu mà cô chú anh chị mình nó chặt cỏ thì làm cho cái nền đất mình nó sẽ bị khô cằn đi, sẽ bị chai đi. Tại vì xịt cỏ mà nó láng lừ hết trơn rồi, nó chết láng lừ hết trơn thì mưa xuống đó anh chị, nó làm cho mặt đất mình nó sẽ bị hồ mặt đất, rồi làm cho đất mình nó bị cứng chặt lại, nó thiếu cái oxy trong đất đó anh chị. Nên cái rễ mít mình nó chậm phát triển, nó chậm bò ra để nó phát triển lắm anh chị đó. Còn mình đẩy cỏ thì có đất mình nó sẽ thông thoáng, rồi đất mình làm cho nền đất mình nó sẽ bị nền đất mình sẽ xốp đi đó, xốp thì mình rải phân thì nó cây nó ăn rất là cây rất là tốt anh chị đó. Chị thấy cây này nè, chị thấy không? Vì cái xịt cỏ thì nếu một công đất này thì cô chú anh chị mình thì xịt thì cũng có khoảng gần một chai 1 lít anh chị. Thì chai 1 lít cỏ trái bây giờ thì nó cũng khoảng 50-60 ngàn, có chỗ bán thì 70 ngàn đó. Còn ví dụ như cái máy mà cắt cỏ mình, cái máy mình ít ăn xăng thì nếu mà em chặt công này thì tốn tiền xăng khoảng 15 ngàn, thì cái lợi nhuận nó sẽ chặt cỏ nó sẽ tốt hơn. Nó thứ nhất là tiết kiệm được cái chi phí, rồi cái thứ hai nữa mình chặt cỏ này sẽ trở lại nó làm phân cho cái nền đất mình. Dù cây mít này thì như gì thì cái rễ nó ra khoảng tới đây anh chị, có ra cái tạng đây nè, thì rễ ở đây nè, có thể là nó bò ra đây nữa, thì mình chặt cỏ lan ra đây thì lan xuống đất này thì tạo nên cái nền này, cái nền hữu cơ đó, cái nền hữu cơ cộng sinh những cái vi sinh vật mà nó có lợi, nó sẽ sống trong cái nền hữu cơ này đó. Rồi rễ mít mình nó sẽ bò ra ăn những cái chất hữu cơ đó, thì cái mít mình nó rất là bền anh chị, nó tuổi thọ nó rất là bền. Còn nếu mà cô chú anh chị mình cắt cỏ làm cho đất khô cằn, chai đất đi nó, đất sẽ bị bạc màu đi, thì cái thiếu đi cái nền hữu cơ thì cây mít mình nó sau này cái tuổi thọ cây mít mình nó sẽ không được kéo dài hơn anh chị đó. Đó là thì thì theo em thì em chọn cái phương pháp đó là chặt cỏ. Thì cỏ này anh chị tùy theo mùa, nếu dụ
mùa mà nắng á, thì cô chú anh chị để cỏ cho nó dày dày chút xíu đó, để cỏ. Còn nếu mà mùa mưa thì cô chú anh chị cần, nếu chặt cỏ thì anh chị sẽ chặt thoáng cái gốc ra, nó thoáng gốc ra khoảng 5-60 cm đó, 5-6 tấc anh chị, 5-6 tấc thì làm thoáng cái vòng xung quanh cái đường kính đó vậy đó, 5-6 tấc vậy ra. Còn ngoài thì người ta chặt xương đó. Cỏ này người ta chặt lên chừa lên cái khoảng chừng 3-4 phân vậy anh chị, cho nó sống lại. Thì mình chặt vậy cả khoảng tháng sau các bắt đầu nó lên lại, nó lên xương lại đó. Thì khoảng 1 tháng thì cô chú anh chị mình sẽ chặt một lần đó, hoặc là 1,5 tháng cũng được đó. Ví dụ như bên mít của em bên đó thì em chuẩn bị chặt nó đó, bên em chặt đây rồi, cái chiều em rảnh em chặt bên đó thì lên xương như đó anh chị, thì người ta chặt, chứ đừng để mà nó mùa mưa này mà để dày quá thì nó cũng không tốt đó. Đây cái mít này anh chị, xum xơi xum anh chị, có cái nền hữu cơ thì cây mít mình nó phát triển nó rất là tốt anh chị, rất là xum xơi. Đặc biệt thì cây khi mà lên clip thì cũng có cây phát triển sớm, có cây phát triển nó chậm anh chị, thì do tùy theo cái dụng đất người ta múc lên anh chị, múc cái mương này lên nè, có chỗ thì nó bị đất nó phèn quá, nó sét quá, nó không có cái nền hữu cơ nó, thì đất nó bị chặt đi, sét quá, sét đó, nó không có cái hàm lượng mà dinh dưỡng trong đất nó ít đi, thì mình đi trồng cái mít chỗ đó thì nó sẽ chậm phát hơn đó. Cái mít nào mà có cái chỗ nào mà có nền hữu cơ nhiều thì cái mít nó sẽ phát triển rất là mạnh, rất là tốt luôn. Đặc biệt là ví dụ như trồng 2 hàng này thì cái hàng mà cặp cái nước này nó sẽ phát triển không bằng cái hàng ở bên trong này anh chị. Hàng bên trong này thì lý do là nó cái nền đất nó bề ngang từ cây mít này nó qua cái ranh bên đây nó rất là rộng luôn đó, nên gửi nó ăn rất là tốt luôn đó, gửi nó bò ra được dài. Còn vô cái mít này nó hơi cặp mấy mương chút xíu nè đó, thì cái từ đây mà nó qua mấy mương nó khoảng chừng 1 mét, 1,2 m gì đó, thì nó bò ra tới đó là khi sợ nó đâu, khi mà cái mít lớn lên nó đụng cái nước á, là nó làm chậm cái lại cặp cái mé này nè. Khi mưa á, cái nó chảy xuống mương thì nó sẽ xối mòn đi, nó làm cho chỗ cái hàng này nè nó bị đất nó dễ bị chai hơn, cái nền dinh dưỡng trong đất nó dễ bị tuột xuống mương đó, nên nó chậm phát hơn cái cây mít trong phía bề trong này. Hồi sáng này em cũng bẻ cốc, bẻ được mấy cốc tơ anh chị, bẻ khoảng 3 bao chắc 100 mấy chục ký. Rồi đây sắp tới chắc cốc thì bẻ nhiều, bẻ cử chắc cũng cỡ 500-700. Mấy cây sabo thì cô chú anh chị mình nên để cỏ đi, để cỏ thì cô chú anh chị mình chặt cỏ thì cái về sau thì nó sẽ tốt hơn đó. Còn trừ ra là mình công việc mình nó quá nhiều anh chị, rồi mình chặt cỏ không được á, thì mình xịt, chứ theo mình thì nên chọn cái phương án là chặt cỏ sẽ tốt hơn, tạo nên cái nền hữu cơ cho đất đó. Đất nó sẽ rồi mình cô chú anh chị nói mình rải phân lên rồi cỏ ăn hết sao vậy, không sao đâu. Thì cỏ nó ăn á, thì mình chặt lại thì nó cũng trả lại về cho đất nó cũng trả về dinh dưỡng lại cho đất mình chặt thì nó tạo thành cái phân hữu cơ nè, nó cũng trả về đất lại chứ không có mắc đâu. Đừng có sợ mà cỏ nó ăn phân. Đây có cái nền cỏ này á, cô chú anh chị mình rải phân xuống á, thì cái hạt phân nó mới bám được, nó mới cỏ nó mới giữ hạt phân được. Mà khi mình tưới hoặc là mưa gì đó thì nó mới thấm thấu được vô trong cái xuống đất dưới, thì cái rễ mít mình ăn thì cây mình nó phát triển. Còn nếu mà chặt á thì cái nền đất mình nó chai rồi nó bị khô cằn á anh chị, rồi khi mình rải phân á, mưa cái nó trôi xuống mương này hết. Đó nên cái ăn phân của cái rải phân đó nó không có hiệu quả anh chị đó. Để cỏ thì sẽ tốt hơn xịt. Ý em gì mà cái chi phí nó cũng nhẹ hơn đó, mình chặt có khoảng một công thì chặt có khoảng 15-20 ngàn tiền xăng trở lại thì còn cái nếu mình xịt đó thì có khoảng 50-70 ngàn đó.
cái thời gian xịt nó cũng tương đối, nó nhanh hơn chứ cũng tương đối chặt à. Em công này thì em chặt có khoảng chừng tiếng ngoài đồng hồ xong. Đó. Chặt bằng cước anh chị. Cái máy á, cái máy mà lựa cái máy mạnh mạnh chút xíu á, chặt quất cước á. Đó, chặt nhanh hơn cái lưỡi. Quất xương nó chừa lên có khoảng chừng 2-3 phân gì nè. Đó. Đừng có chặt sát xuống mà khi mà trời nắng quá nắng là làm cho cái vườn mình nó bị hóc. Đó. Nó bị hóc thì cái bị khô quá rồi thì cái mít mình nó sẽ bị những cái rễ bông á, nó những rễ bông bên trên này nè, nó thì nó bị cháy đi cây mít mình nó chậm phát triển. Đó, mướt làm gì. Đó. Bây giờ mình chặt được thớt này, đây dài miệt chống cái gì. Đây còn mấy cái sơ bô này thì trồng cũng được cũng gần cả năm mình chị, chắc cơ khoảng năm nữa cho trái. Em đang tạo cái tàn đó đó. Mấy cây này như mình gánh là mình tỉa được anh chị, tỉa trên đây cho nó thoáng ra chút xíu. Cái hoành em quay cái hoành gốc cây này, tay không giáp gì, hoành này chắc cũng có khoảng 50. Cây này năm nữa là cho trái lực anh chị. Làm sao cái cây mình nó lực gì nó đủ cái tàn đủ tán đây nè, rồi cái cây mình nó sẽ mang trái nó đạt lậu nhất, nó sẽ tỷ lệ nó rất là cao. Còn nếu mà cái cây mình nó bị si quá, làm cho cây si quá thì sau này thì mình mà cái trái mà độ nhất độ tốt nó không đạt anh chị. Tại vì cái cây si quá thiếu dinh dưỡng quá, hoặc là si quá nuôi trái không nổi anh chị. Mình phải làm sao cây mít nó sung vậy anh chị. Đó. Nè, ngoài đây nè, mít nó hơi thiếu phân, bên đây là thiếu hơi nè chị, hơi bạc màu hơi nè, hơi ngà vàng hơi nè. Này sẽ nhấp một cử phân nữa. Nó thì cái mít này nó sẽ trở lại màu xanh hơn. Này nó hơi thiếu hơi, cái lá nó hơi vàng anh chị. Còn bên đây đủ nè. Đó, đủ phân thì mình không nên giải nữa. Đủ phân thì cỡ khoảng 1 tháng thì mình giải xương anh chị. Đi hữu cơ với lại phân hóa học rồi đó. Đi xương hoặc là mình xịt xung vi lượng trên lá nè anh chị, cho lá nó hấp thu vô. Rồi mình đi ở dưới mình thì mình từ humic có thể là mình trộn với phân đó, mình tạo cái bộ rễ cho nó, cái bộ rễ nó phát triển mạnh. Cái cây quan trọng cái bộ rễ gì, bộ rễ càng phát triển mạnh thì cây nó sẽ tốt. Đó. Mấy cây cái hàng bìa này nó hơi thiếu hơi, chắc đợt sau mình sẽ pha phân này cho đi 20 mờ với humic anh chị. Mình gãi xương gãi ít thôi, mít này không cần mình gãi nó nhiều quá mà mình đi nhiều lần đó. Lần cho ăn với cây này có khoảng chừng 100g trở lại anh chị ơi. Đó, có khoảng 5-7 ngày đó, hoặc nửa tháng thì đi một lần. Mình cảm thấy cái cây nào mà nó hơi thiếu hơi thì mình sẽ nhấp từ từ vô, không có nung mà cái mít mình nung nó quá nhiều, nó dư đạm quá thì nó sẽ dễ dẫn đến cái mít nó dễ bị xì mủ anh chị. Rồi video này cũng dài rồi, chia sẻ cô chú anh chị mình cái kinh nghiệm làm vườn của mình để cho cô chú anh chị mình tham khảo để cùng nhau học hỏi. Rồi trong quá trình làm video á thì không tránh khỏi những cái phần sai sót, rất mong cô chú anh chị mình thương tình bỏ qua ủng hộ kênh. Em xin trân trọng kính chào.